Xin chào, hiện tại đang là 10 rưỡi tối và mình đã chuẩn bị đồ đạc gói ghém xong hết rồi để chuẩn bị lên đường. Khoảng tầm 12 giờ thì mình sẽ lên đường ra ga tàu ở Osnabrück để đi Prague. Đây sẽ là chuyến du lịch châu Âu đầu tiên của mình. Mình đi dịp này là nhân dịp Easter Holiday và chuyến đi của mình sẽ bao gồm đầu tiên là mình đến Praha và sau đấy đến Austria là Áo và cuối cùng là đến Hungary tức là Budapest. Đấy là dự tính đầu tiên của mình và bây giờ thì mình sẽ kiểm tra lại đồ đạc lần cuối cùng và lên đường thôi. Mình cũng đã đến Praha rồi đây. Sau 10 tiếng vật vờ trên tàu và trên xe buýt thì cuối cùng cũng đã đến được Praha. Mình đến Praha lúc tầm khoảng 11 rưỡi và đến được khách sạn vào tầm 12 giờ. Và khách sạn này thì rất là nice các bạn ạ. Kiểu giờ check in là 2 giờ chiều thì 12 giờ mình đến đã cho mình check in rồi. Và phòng thì cũng rất là sạch sẽ, đẹp đẽ. View ra đường phố rất là đẹp luôn. Mình cũng đổi tiền séc ở đây luôn. Tỷ giá ở đây thì hơi thiệt một chút là 21 euro đổi sang thành 24,5 đồng séc. Thì bình thường là phải hơn 25 đồng thì phải. Nhưng mà thôi, đổi đây cho nó tiện. Lại phải vào trung tâm thành phố xong rồi đi tìm mệt vãi. Thôi quyết định đổi đây luôn. Và bây giờ thì chắc là mình sẽ đi tìm quán ăn vì bây giờ 1 rưỡi rồi, rất là muộn rồi. Mình nghĩ là mình sẽ phải đi tìm quán ăn thôi. Bây giờ thì mình sẽ lên đường đi tìm quán ăn. Mình vẫn chưa có idea gì rõ ràng về quán ăn cả. Nhưng mà thử xem nào. Ở đây là mình vừa mới đi từ khách sạn ra. Khách sạn nằm ở trên con phố khá là sầm uất ở khu trung tâm. Không phải khách sạn mà là hostel. Nhìn rất là đẹp. Mình vừa mới ăn trưa xong, no gần chết. Cái quán mình vào là cái quán mình đọc được review ở trên mạng của một bạn người Việt bảo là quán bạn của bạn ý là người Séc, sống lâu năm ở Séc và rất là recommend cái quán này. Trời ơi, trời lạnh dã cả man. Vì sắp chết lạnh đến nơi rồi nên là mình phải vào DM để tìm miếng dán giữ nhiệt. Không biết là có tìm được không đây. Mình vào DM nhưng mà vẫn không tìm được miếng dán giữ nhiệt. Nhưng mà ít ra thì mặt trời cũng đã lên.
Bây giờ hiện tại đang là 8:30 và mình vừa mới về phòng ngủ một giấc. Tại vì thời tiết quá là lạnh luôn. Và mình lại điên rồ đi mua kem ăn. Thế là tưởng sắp chết đến nơi rồi. Nước mắt nước mũi chảy thòng lòng luôn. Nên là phải chạy bộ về nhà nghỉ ngơi nằm ngủ một giấc trong chăn đã. Nên là hôm nay cũng chưa đi được gì nhiều lắm. Hy vọng là ngày mai sẽ đi được bù. Và bây giờ thì chắc là mình sẽ dậy để tìm quán ăn tối nào đấy ngon ngon. Yay! Và hôm nay mình sẽ bắt đầu ngày thứ 2. Vì hôm qua trời quá là lạnh nên là mình cũng chưa đi được đâu cả. Nên là hôm nay chắc là lịch trình nó sẽ hơi bị dày đặc một chút. Dự định của mình đầu tiên là bây giờ mới có 8 giờ sáng, khá là sớm, cũng chưa có chỗ nào mở cửa cả. Nên là chắc là mình sẽ ra lượn một chỗ chân cầu Checklist, không biết đọc kiểu gì. Sau đấy thì mình sẽ ra Old Town Hall để lên cái tháp trên cao để ngắm cái đồng hồ. A few moments later. Ngắm cái đồng hồ nổi tiếng, mình quên tên rồi. One eternity later. Để ngắm cái đồng hồ thiên văn nổi tiếng. Sau đấy nếu muộn rồi thì sẽ đi ăn này. Hoặc là nếu không thì sẽ ra cung điện của Praha. Có thể là lượn ra công viên Letna. Đấy là dự định của mình. Còn chưa biết là có thực hiện được không. Còn bây giờ thì chắc là mình sẽ đi ăn sáng và ra chỗ trên cầu Checklist. There is a rope which is spent around the drum, and at the end of the rope there is some heavy object slowly pulling down, and the rope spins the drum very slowly. This is the engine, the power of the mechanism. And in the past you needed a person who came here every 2 hours and spins it back. And now there is an electric engine within a drum which recognizes when the rope is stretched, and then the engine spins that back. So we can say that the mechanism is remaining the same.
đến một quán ăn được review ở trên mạng. Mặc dù lúc nãy ăn bánh với cả uống cà phê rất là no rồi, nhưng mà vì sắp rời Praha rồi, đây là lần cuối cùng ăn thử một món đặc trưng của Séc nên là mình sẽ cố ăn nốt. Cuối cùng thì cũng đã yên vị được ở trên xe buýt đi Salzburg. Đùa, chạy bờ cả hơi tai, cứ sợ là không tìm được xe và tìm mệt mỏi vãi. Chỗ vừa rộng vừa loằng ngoằng, còn chả có biển, chả có hướng dẫn cả. Kiểu mình đã đến trước 30 phút rồi ấy. Chắc là sau phải đến trước 1 tiếng mất. Tạm biệt Praha nha.